30.000 rồi. Đây nhiều hàng thế à? Túi đây. Này nó bao nhiêu cũng mặc rồi. Nhưng mà con bé nó về phát thùng nê ngon lắm. Hà Xiên cái này bên ba. Anh này nhắc like, cái đời có chuông nữa. Đời nam đó. Có thêm được sao? Bên nào hết đó, sao đừng đó. Sao lại? Ngồi cái gì? Con món tôm cải tí em gửi mấy bó nhá. Có chỗ để không? Có chỗ rồi. Vào chân thịt. Không biết đặt á, đặt dài á, quà lại một. Cả nhà mình mang cái này. Rồi nó có uống xe không? Rồi như lại măng thôi. Đâu? Ngon cái gì măng anh ra thằng béo gì đó. Không nào không có không cái gì. Em mới chơi thôi. Bây giờ nước thứ hai. Bao tiền cân? Một. Hai quả này không cả lên không. Kéo về đứa. Đi có chồng mày rồi. Đưa đi. Ồ, đã lắm em ơi. Măng đắng nhưng mà không đắng mấy. Mai còn bán không? Dạ. Mai còn bán không? Mai không có rồi. Mời anh về anh ăn thử xem ngon thì anh ăn. Nhồi cái tí. Không cần bạn. À. Này đừng ngồi đấy. Nó thắng bao nhiêu không? Nó dài. Cái loại này có ít thôi nè, có nhiều. Em đi phần dưới phần lông có một vườn mà cháu đấy ở trên đấy. Đâu lông nó chụp cùng tổng ăn.
Không đi. Ơi ba. Được chưa? Rồi đồ ạ. Rồi em bóc cái gì nhá? Hả? Ồ, còn người bóc này. Lấy 2 cân cho. Cái thằng măng này. Con này người ta bảo mai không có gì được. Ở nhà nữa. À thế à? Được chưa á? Ui, gì à? Đúng ngay nhỉ? 2 cân. Ủa. Một quả nữa đi. Ăn cũng được rồi. Không thì lâu quá. Nhiều quá. Bây giờ là đi tí là đi bàn bút. Nhanh nhẹn đấy. Đâu tới chứ. Để cho nó bóc khô thôi. À đang bỏ bóc. Cứ thế là bóc cái này nữa. Bóc cua nhau đấy thì trong bóc nhau một thứ à? Bóc cua nó hay là gì? Sáu 2 cân rưỡi đâu. Thôi, cả rồi. Rồi. Chưa ăn bao giờ ấy. Đấy biết. Để đổ mẹ ra. Đắt gì? Mai bao giờ về đi học không? Mai đi học à? Được chưa? Bóc một tí. Nhẹ tay một tí. Tôi không biết ăn xào mua gà với thịt.
từ đoạn eo đi về thôi. Đi lấy nước. Ôi, ra ông đi tới rồi. Nhất là thằng nôn từ đầu đến hết không rau ăn cá gì đấy. Chị chuyển ra chỗ nào nhưng mà tôi nghĩ không biết được. Ba bốn người thôi mà. Vừa xin một cân. Xin nhé. Nốt mấy cái đi. Hồ bọn đấy các cháu trước cái thấy mà nó chưa lên đấy. Thêm một bát, ăn ở đây 3 bát để mang ra tối. Lại 98 nghĩa 92 xanh. Lần dài nó khoan rồi.
của ơi nhẹ à nhìn đi mua nhìn hàng đi ôi nè các bạn ăn này nè ăn này đấy mọi người một bát ô mà ăn này này nhìn đây à đi Ui.